Xin chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Các bản game thuộc thế hệ thứ 3 của Pokemon, từ những bản game original đến những bản game remake, có thể được xem là một trong những bản game dễ hoàn thành nhất của dòng game Pokemon Main Series. Lý do là vì nội dung của các bản game này hay, có chiều sâu nhưng lại không quá phức tạp, cộng thêm một dàn NPC không quá khó để nhanh chóng vượt qua. Nhưng với bản thân mình, lý do lớn nhất mà mình nghĩ khiến cho các bản game Gen 3 được đánh giá là dễ, vì thế hệ này giới thiệu đến người chơi rất nhiều các Pokemon thường mạnh, và việc sở hữu được những Pokemon cực mạnh đó trong game là rất dễ dàng, thậm chí là còn sở hữu được từ rất sớm, giúp cho người chơi hoàn toàn ao trình các chủ hội quán, tứ thiên vương và cả nhà vô địch đương nhiệm. Để chứng minh cho quan điểm đó của mình, hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn video top 10 Pokemon thuộc vùng đất Hoenn mà người chơi nên sở hữu trong đội hình đi game ở thế hệ thứ 3. Lưu ý là sẽ không có những Pokemon Á Thần, huyền thoại và huyền ảo, vì đó là những Pokemon quá quen thuộc rồi. Các Pokemon sẽ được đề cập theo thứ tự trong Pokédex, chứ không có nghĩa là Pokemon nào mạnh hơn Pokemon nào. Thêm nữa là mình sẽ đặt nặng vấn đề đi game hơn là PvP đấy nhé. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Nhắc đến Hoenn là không thể không nhắc đến Pokemon quốc dân của vùng đất này là Gardevoir. Dù cho các chỉ số vật lý của Gardevoir là hơi kém, nhưng với các chỉ số đặc biệt vượt trội thì cũng chẳng ai có thể nói Gardevoir là một Pokemon yếu cả. Thậm chí, đến tận thời điểm này, Gardevoir vẫn được xem là một trong những Pokemon mạnh nhất từng được giới thiệu. Lần đầu xuất hiện trong Pokemon Ruby và Sapphire, Gardevoir chỉ mang đơn hệ siêu linh, nhưng tin mình đi, trong các bản game đó thì hệ siêu linh vẫn còn rất bá. Sang đến các bản game remake, Gardevoir được đặt cách sở hữu song hệ siêu linh và tiên, giúp cho Pokemon này có thể cày nát 2 trên 4 tứ đại thiên vương của Hoenn là Sydney chuyên hệ bóng tối và Drake chuyên hệ rồng. Và cũng trong Pokemon Omega Ruby và Alpha Sapphire, Gardevoir còn có thêm một sức mạnh mới là tiến hóa Mega. Khi lên Mega, Gardevoir còn trở nên đáng sợ hơn nữa. Các chỉ số tăng mạnh đã đành, Pokemon này còn sở hữu cả Ability Pixelate, nên thật sự mình không nghĩ ra một lý do gì để người chơi không chọn Gardevoir cho đội hình cả. Để sở hữu Gardevoir, người chơi sẽ phải bắt được Raw, rồi luyện dần lên đến level 30 là đã có thể sở hữu được một Pokemon cực kỳ bá đạo rồi. Mà để bắt được Raw thì cũng cực kỳ đơn giản, chỉ cần đến khu rừng ở đường 102, chắc chơi game khoảng 10 phút là tới được khu rừng này rồi. Các bãi cỏ ở đây có tỷ lệ khoảng 5% sẽ xuất hiện Raw, nên kiên nhẫn một chút thôi là các bạn sẽ sở hữu được Pokemon này từ rất sớm. Bắt ẻm và ẻm sẽ trở thành một người bạn đồng hành thân thiết không thể thay thế của bạn. Ngoài mạnh ra thì Gardevoir còn đẹp nữa. Quả thật, không có lý do nào để nói không với Pokemon này. Pokemon tiếp theo mà mình muốn nhắc đến là Breloom. Công bằng mà nói thì Breloom không phải là một Pokemon quá tốt. Ngoài khả năng tấn công vật lý ấn tượng ra thì Pokemon này khá mỏng, cộng thêm song hệ cỏ và giác đấu bị khắc chế khá nhiều thì thật sự Breloom rất dễ bị one hit KO. Tuy nhiên, tốc độ 70 của Breloom cũng có khả năng cao giúp Pokemon này được đánh trước trong những trận đấu trong game. Mà nếu được đánh trước thì Breloom dư sức càng quét các đối thủ. Còn nếu không thể đánh trước, với Ability Effect Spore, đối thủ khi chạm vào người Breloom sẽ có một tỷ lệ phần trăm nào đó bị trúng phải các trạng thái xấu. Tỷ lệ này thay đổi qua từng thế hệ và cũng khá khó để giải thích. Nhưng theo trải nghiệm của mình thì gần như cứ đụng vào Breloom thì đối thủ luôn bị trạng thái xấu, nên Pokemon này tính ra thì cũng rất hữu ích. Hệ giác đấu cũng là một hệ cần thiết để đi game ở Hoenn, và cũng chỉ cần đến Petalburg Woods, cách đường 102 không xa, người chơi đã có thể sở hữu được Shroomish. Chỉ cần đạt level 23, Pokemon này sẽ tiến hóa thành Breloom. Tất cả những lý do đó khiến mình thích sử dụng Breloom hơn cả Medicham khi chơi game. Và cũng tại khu rừng Petalburg Woods, người chơi sẽ có cơ hội sở hữu được Pokemon mạnh hơn cả các vĩ thần là Slaking. Thật ra thì bạn chỉ có thể bắt được Slackoth thôi, nhưng luyện lên level 36 là có Slaking ngay, nhanh ấy mà. Là một trong hai Pokemon thường duy nhất ở hình dạng căn bản có tổng chỉ số cao hơn 600 điểm, Slaking sở hữu một sức mạnh khủng khiếp đến mức mà nhà sản xuất phải nerf Pokemon này lại bằng Ability Truant.
Nhưng dù vậy đi nữa, mỗi khi Slaking hoạt động thì các đối thủ cứ phải gọi là xác định. Trong một trận đấu 6 vs 6 với NPC, mình nghĩ Slaking ít nhất cũng phải đánh bại được 2 Pokemon của đội bạn, bất chấp đó có là Pokemon nào đi nữa. Nếu gặp phải những đối thủ ưa thích, Slaking một mình giải quyết cả 6 cũng được, dù là vừa đánh một lượt, vừa chơi một lượt. Nói chung thì đi game với Slaking là việc quá đơn giản. Đến giờ, mình vẫn không hiểu tại sao nhà sản xuất lại cho người chơi có cơ hội sở hữu một Pokemon quái vật như vậy một cách dễ dàng đến thế. Thực chất, tuy không được xếp vào hàng ngũ các Pokemon huyền thoại hay Pokemon Á Thần, nhưng với sức mạnh quá lớn như vậy, Slaking cũng được các fan đưa vào một nhóm các Pokemon gọi là các Pokemon bán Á Thần. Một Pokemon cũng khủng bố không kém Slaking là mấy và cũng nằm trong nhóm các Pokemon bán Á Thần chính là Aggron. Điểm mạnh nhất của Aggron là khả năng phòng thủ vật lý khi đạt tận 180 điểm. Nếu tính ở hình dạng căn bản, Pokemon này đứng trong top 10 các Pokemon có chỉ số defense cao nhất hiện nay. Vì vậy, nếu bạn thích có một thành viên đảm nhiệm vị trí tanker vật lý trong đội hình, thì Aggron là một sự lựa chọn hoàn hảo dành cho bạn. Không chỉ thủ tốt, với chỉ số attack 110, những pha phản công của Aggron cũng cho thấy uy lực đáng nể. Bể chiêu thức của Pokemon này cũng rất đa dạng. Đặc biệt, Aggron có thể học được Surf, nên nếu thích chơi lớn thì bạn có thể lướt sóng, vượt biển, vượt sông với Pokemon mang song hệ thép và đá này cũng được. Trong các bản game Gen 3 Remake, Aggron còn có khả năng tiến hóa Mega, chuyển thành mang đơn hệ thép, cộng thêm Ability Filter, nên các hệ khắc chế chỉ còn gây được x1,5 sát thương. Mega Aggron chẳng khác gì một bức tường bất khả xâm phạm. Muốn sở hữu được Aggron, hãy đến ngay với Granite Cave, một địa điểm người chơi có thể du hành tới từ khá sớm. Đây là chỗ có hội quán thứ hai, nên người chơi sẽ bắt được Aron từ level 7 đến 12. Đây cũng là điểm trừ nhỏ trong việc sở hữu Aggron, vì phải luyện đến tận level 42, người chơi mới có được Aggron. Một level tiến hóa khá cao dành cho một Pokemon thường mà còn đảm nhiệm vai trò tanker trong team. Nhưng không sao, cũng đáng mà. Camerupt sẽ là một cái tên mang hệ lửa mà người chơi nên tính đến để kết nạp vô đội hình khi đi game. Ở vùng đất Hoenn, ngoài gia đình Pokemon khởi đầu hệ lửa ra thì chỉ có thêm gia đình Camerupt và Torkoal là sở hữu hệ lửa. Groudon thì phải quay về làm Primal Groudon thì mới có hệ lửa nhé. Nên nếu bạn không chọn Torchic là Pokemon khởi đầu thì Camerupt và Torkoal sẽ là những sự lựa chọn có thể nói là duy nhất bạn có để thay thế. Torkoal chắc chắn được biết đến nhiều hơn khi so với Camerupt ở thời điểm hiện tại vì nhờ có Ability Drought. Torkoal là cái tên gần như không thể thiếu trong đội hình chuyên về trời nắng. Nhưng nếu các bạn chưa biết thì phải đến thế hệ thứ 7 thì Torkoal mới được sở hữu Ability Drought này. Mà nếu không có Drought thì Torkoal khá là phế. Nhờ đó, Camerupt hiển nhiên là sự lựa chọn tốt hơn. Mang song hệ, khả năng tấn công tốt ở cả hai mặt, sức chống chịu cũng ổn. Chỉ có tốc độ là hơi kém, nên tốt nhất các bạn nên tìm cho mình một em Camerupt có Ability Solid Rock để trâu bò hơn. Nói thật là trước khi làm video này, mình còn quên mất Camerupt có khả năng tiến hóa Mega. Và Pokemon này lên Mega thì cũng mạnh thật sự chứ chẳng đùa, nên lại càng có thêm lý do người chơi nên sở hữu Camerupt. Bạn muốn một em Camerupt, hãy đến đường 112, bắt một em Numel có level khoảng từ 13 đến 17, rồi luyện lên level 33 là xong. Hoenn hiện đang là vùng đất có nhiều Pokemon bán Á Thần nhất với 3 Pokemon, và cái tên cuối cùng là Flygon. Một bộ chỉ số có thể nói là khá hoàn hảo để đi game, sở hữu cả song hệ đất và rồng. Hai hệ có những chiêu thức rất mạnh nên sức công phá của Flygon là vô cùng ấn tượng. Ngoài ra, Pokemon này còn học được kha khá các chiêu thức của các hệ bọ, bóng tối, giác đấu, lửa, bay, cỏ, đá và thép, nên sự đa dạng của Flygon là rất có ích trong mọi đội hình. Sở hữu được Flygon cũng rất đơn giản. Sa mạc ở đường 111 luôn có Trapinch ở khoảng level 19 đến 23 và Pokemon này sẽ tiến hóa thành Flygon ở level 45. Tuy nhiên, Flygon cũng có một vài điểm trừ nhỏ, cũng chính là từ cái song hệ đất và rồng. Song hệ này khiến Flygon bị nhận x4 sát thương từ hệ băng. Cái hệ mà nếu để ý thì bạn sẽ thấy rất được các NPC ưa chuộng, nên Flygon sẽ phải tắt điện trong một vài trận đấu. Thêm nữa là ở các bản game Gen 3 đầu tiên, lúc này thì các chiêu thức vật lý và đặc biệt chưa được phân chia rõ ràng. Cụ thể là các chiêu thức hệ rồng đều là những chiêu thức đặc biệt. Chỉ số Special Attack của Flygon thì không tốt lắm, nên Pokemon này có phần hơi bị thọt trong gia đình nhà rồng. Nhưng như đã nói, nhờ bể chiêu thức đa dạng, Flygon chắc chắn là một thành viên có ích trong nhiều trường hợp khác.
Một chú rồng nữa sẽ được xuất hiện ngay sau đây là Altaria. Thật sự mà nói, với bộ chỉ số này của Altaria cùng với song hệ rồng và bay cũng bị nhận X4 sát thương từ hệ băng, rồi phải đạt level 35 thì Swablu mới tiến hóa thành Altaria, thì mình không nghĩ là các bạn nên sở hữu Pokemon này trong các bản game Pokemon Ruby, Sapphire và Emerald, trừ khi bạn muốn dùng ẻm để thi Pokemon Contest. Tuy nhiên, nếu bạn đang chơi Pokemon Omega Ruby và Alpha Sapphire thì Altaria với khả năng tiến hóa Mega sẽ là một quân bài tẩy vô cùng chất lượng trong đội hình của bạn. Sức mạnh tấn công của Mega Altaria được tăng rất khủng khiếp, chuyển sang mang song hệ độc quyền cho đến lúc này luôn là rồng và tiên, và đặc biệt là giành được cả Ability Pixelate. Mình sẽ chẳng bất ngờ nếu một mình Mega Altaria càng quét được cả một trận đấu 6vs6. Nếu không phải vì bản game này cũng giới thiệu những con quái vật bầu trời khác là Mega Salamence và Mega Rayquaza, thì Mega Altaria biết đâu cũng đã được xưng danh là Pokemon rồng mạnh nhất lúc đó rồi. Bên cạnh đó, Mega Altaria cũng sở hữu thiết kế cực kỳ đẹp mắt, đủ sức giúp người chơi giành được chiến thắng ở mọi cuộc thi sắc đẹp Pokemon. Một Pokemon có thể chinh chiến ở cả hai đấu trường, quá lời rồi còn gì. Vì vậy, nếu đang chơi Gen 3 Remake, chắc chắn bạn phải có Altaria trong đội hình. Còn ở các bản game Gen 3 đầu tiên thì chắc cũng có phần không cần thiết. Nếu đã nhắc đến sắc đẹp thì không thể không nhắc đến Pokemon được xem là đẹp nhất thế giới lúc này, Milotic. Không chỉ đẹp, bộ chỉ số của Milotic còn cho thấy Pokemon này cũng là một cái tên đáng gờm trong các trận chiến. Trong các bản game Gen 3 đầu tiên, Ability Marvel Scale là Ability độc quyền của gia đình nhà Milotic, nên đây là một cái tên rất thích hợp để đánh với các đối thủ thích dùng các trạng thái xấu. Sang đến thế hệ thứ 6, Milotic còn có thêm Ability Competitive, nên trong một số trường hợp, từ một Pokemon chuyên về phòng thủ, Milotic sẽ quay ngoắt 180 độ để trở thành một tay đấm rất đau. Nói chung là việc chiến đấu với chị đẹp Milotic là quá đơn giản, nên không khó hiểu khi chủ hội quán lâu lâu được làm nhà vô địch Wallace lại chọn Milotic là Pokemon chủ lực của mình. Cái khó của Milotic là quá trình làm sao để giúp Feebas xấu xí tiến hóa thành Pokemon xinh đẹp này. Trước thế hệ thứ 5, Feebas sẽ tiến hóa thành Milotic khi đạt đủ điểm chỉ số xinh đẹp. Chỉ số này với mình hơi khó kiểm soát, và mình cũng không thật sự hiểu cách nào để tăng chỉ số đó hiệu quả nhất, vì mình không thường chơi Pokemon Contest. Bạn nào biết cách tăng chỉ số xinh đẹp hiệu quả nhất thì có thể chia sẻ ở phần bình luận cho mọi người cùng biết nhé. Còn từ Gen 5 trở đi, muốn Feebas tiến hóa, người chơi sẽ phải trao đổi Pokemon này khi đang mang theo Prime Scale. Một điều kiện cũng khá là khó để thực hiện. Nhưng cũng may mắn khi trong Pokemon Omega Ruby và Alpha Sapphire có Pokemon Contest, nên cách tăng chỉ số sắc đẹp cho Feebas lại được trở lại. Tức là trong các bản game Gen 3 Remake sẽ có hai cách để giúp Feebas tiến hóa. Một là Trade, hai là tăng chỉ số sắc đẹp, nên các bạn hãy chọn cho mình cách đơn giản và phù hợp nhất để sở hữu Milotic nhé. Pokemon tiếp theo sẽ là Absol. Một Pokemon có thể nói là mạnh từ trong trứng nước, đẻ ra là đã mạnh, chẳng cần tiến hóa cũng đã mạnh, chỉ có điều hơi mỏng. Nhưng vì là một Pokemon hệ bóng tối, Absol sẽ giúp ích rất nhiều cho người chơi, đặc biệt là ở trận đánh tứ thiên vương hệ ma, Phoebe. Dù cho Absol không được tiến hóa từ Pokemon nào cả, nhưng bản thân Pokemon này lại có thể tiến hóa Mega, giúp Absol nhanh hơn đáng kể, đặc biệt là chỉ số Special Attack cũng cao hơn thấy rõ, để có thể phát huy tối đa bể chiêu thức tấn công đặc biệt vừa mạnh vừa đa dạng về hệ của Absol. Nhờ đó, tốc chiến tốc thắng trước mọi đối thủ là một việc khá đơn giản đối với Mega Absol. Tuy nhiên, vì mọc thêm cánh nên độ mỏng cánh của Pokemon này vẫn vậy, nên lỡ mà bị trúng đòn thì Absol cũng khá là toang. Tuy nhìn có vẻ khá bí hiểm, nhưng người chơi có thể dễ dàng tìm được Absol trong các bãi cỏ cao ở đường 120. Tỷ lệ xuất hiện của Absol là khoảng 5%, nên sẽ hơi mất chút thời gian, nhưng Pokemon này sẽ có level từ 25 đến 27, nên bắt được một cái là sử dụng được ngay, không cần phải luyện quá nhiều cho em nó, nên cũng khá là lời. Tứ đại thiên vương mạnh nhất của Hoenn là Drake, chuyên về hệ rồng, nên mình chắc chắn sẽ phải có một Pokemon hệ băng trong đội hình, và cái tên mình chọn là Clayley. Vùng đất thứ 3 giới thiệu đến người chơi khá ít các Pokemon hệ băng mới. Ngoài Clayley ra, chúng ta có thêm gia đình Welren và Pokemon huyền thoại Regis. Và thật sự thì nếu để so với hai Pokemon kia thì mình nghĩ mình thà chọn Clayley còn hơn, dù cho Pokemon này với mình cũng chẳng phải là quá mạnh. Nhưng rồi Clayley lại giống như một số trường hợp ở trên là hình dạng căn bản không được đánh giá cao,
nhưng hoàn toàn được lột xác ở Omega Ruby và Alpha Sapphire nhờ có khả năng tiến hóa Mega. Chỉ số tăng mạnh, đó là điều chắc chắn. Nhưng Mega Glalie còn sở hữu thêm một thứ đắt giá nữa, đó là Ability Refrigerate, nên đây cũng là một cơn ác mộng của các loài rồng, đặc biệt là với những chú rồng bay và rồng đất. Thật lòng mà nói, nếu mình chọn Pokemon khởi đầu là Mudkip, thì về sau, Swampert sẽ có thể lãnh nhiệm vụ học các chiêu thức hệ băng cho team của mình. Nhưng nếu mình không chọn Mudkip lúc đầu, thì Glalie có thể được xem là một sự thay thế chấp nhận được. Và đó là 10 Pokemon thuộc vùng đất Hoenn mà bọn mình nghĩ là người chơi nên sở hữu trong đội hình để có thể hoàn thành các bản game Gen 3 và Gen 3 Remake một cách dễ dàng. Chắc chắn vẫn còn rất nhiều Pokemon tốt và mạnh khác mà bọn mình đã không đề cập đến trong video này. Nếu các bạn nghĩ cái tên nào xứng đáng được nhắc đến thì hãy để lại ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!